Xin chào các bạn, là một trong những quốc gia nằm khá gần Việt Nam và có những sự tương đồng về văn hóa. Thế nhưng từ lâu, đất nước Indonesia được đánh giá là một trong những vùng đất sở hữu những điều thú vị mà không phải quốc gia nào cũng có được. Bạn đã đến Indonesia chưa? Hãy comment điều bạn cảm thấy ấn tượng nhất ở quốc gia này trong phần bình luận nhé. Trước khi chúng ta bắt đầu tìm hiểu về những điều độc lạ chỉ có ở Indonesia, có thể khiến mọi người phải bất ngờ không hề nhẹ. Và đó là gì? Các bạn hãy cùng mình khám phá trong video hôm nay. Thế giới sốc nặng, 15 điều điên rồ ở Indonesia họ mới dám làm nhé. 15. Bóng đá. Người ta thường nói V-Linguic là võ Y-Languic vì những tình huống bạo lực trong bóng đá Việt. Tuy nhiên sẽ không là gì so với bóng đá Indonesia. Nạn bạo lực ở xứ sở Vạn Đảo đã trở thành vấn đề nhức nhối bấy lâu nay, không chỉ cổ động viên trên ghế ngồi chơi xấu. Ngoài sân bóng, các cầu thủ cũng là những cao thủ thường cạnh chân, hạ cánh tay. Nếu bạn đã tham gia xem trận đấu giải vô địch Indo giữa hai câu lạc bộ Persewanji và PS BK, chắc bạn hẳn còn sốc khi nhớ lại diễn biến xuyên suốt trận đấu. Sân thi đấu không khác gì một võ đài MMA thật thụ, với những pha bay vào tung cước, lên gối, triệt hạ đối phương không khác gì phim võ thuật. Đỉnh điểm là màn hỗn chiến trên sân và đặc biệt là màn đuổi đánh tập thể trọng tài chính. Còn với bóng đá phong trào trong quần chúng nhân dân thì cứ như phim Kung Fu. 14. Bóng lửa. Các siêu sao bóng đá hàng đầu thế giới ở các kênh đấu bóng đá như Anh, Tây Ban Nha luôn tự hào bởi chất lượng họ tạo ra ở những trận cầu đầy hấp dẫn, khiến cả thế giới nghi ngã. Tuy nhiên, nếu bạn chứng kiến những trận bóng nghiệp dư ở Đông Java, Indonesia, hẳn họ sẽ thấy chất lượng trừu tượng của họ không ăn nhầm gì so với những trái bóng bốc lửa thật ở nơi đây. Những trận cầu cực kỳ đặc biệt này chỉ kéo dài 1 giờ, nhưng đó thực sự là 60 phút nóng bỏng từng giây, bởi trái bóng được làm từ trái dừa có châm lửa cháy bừng bừng. Với môn bóng đá này, liệu bạn có đủ can đảm để tham gia? 13. Các bộ tộc tiến hóa khác con người. Không khó để tìm thấy nhiều dân tộc khác nhau ở một quốc gia, nhưng chỉ duy nhất ở Indonesia, các bộ tộc là có sự tiến hóa một cách hết sức đặc biệt. Nếu người cá chỉ xuất hiện trong các câu chuyện cổ tích hay phim viễn tưởng, thì ở xứ sở Vạn Đảo có một tộc người được gọi là người cá. Họ có thể nín thở 3 phút ở độ sâu khoảng 60 mét mà không cần bất kỳ công cụ hỗ trợ nào. Ngoài ra ở Indonesia còn có bộ tộc người Buton ở vùng Sulawesi. Họ khiến cả thế giới phải ngỡ ngàng khi có đôi mắt xanh biếc tuyệt đẹp và cực hiếm, điều gần như không thể xuất hiện ở vùng Đông Nam Á. 12. Sinh tố ớt. Bạn thích ăn cay không? Comment cho mình biết bạn ăn được mì cấp độ mấy trong phần bình luận nhé. Món ăn này là một thách thức với mọi tín đồ ăn cay trên thế giới. Như tên gọi của nó, nguyên liệu để làm món này gần như toàn bộ đều là ớt. Những quả ớt hiểm xanh sau khi nghiền nhuyễn sẽ được cho thêm nước ớt nguyên chất, lát đều lên và thưởng thức. Nghe thôi là đã muốn bốc khói. Bạn nào không ăn được cay thì đừng dại mà test thử món ăn này nhé. 11. Chợ truyền thống Indonesia. Ở Indonesia có rất nhiều chợ truyền thống chuyên buôn bán động vật hoang dã. Đến đây, bạn sẽ dễ dàng mua được món dơi thui, nhưng điều quan trọng là bạn có can đảm để ăn chúng hay không. Ngoài ra còn có món khỉ thui, chuột nướng và cả thịt trang. Ngoài trừ những con vật đã được làm sẵn trước khi đem ra chợ, họ còn mổ trực tiếp những con trang khổng lồ để bày bán cho những ai có nhu cầu. Cảnh tượng đáng sợ này được nhiều chuyên gia cảnh báo về nguy cơ dịch bệnh và vấn nạn giết hại động vật hoang dã ở Indonesia luôn khó kiểm soát. 10. Món ăn kinh dị. Bên cạnh các món ăn khá rợn người từ động vật hoang dã như dơi, chuột, khỉ hay các loài nhện, trâu chấu, gián, đuông dừa, người dân Indo còn ăn luôn cả chuồn chuồn và thằn lằn. Trong khi chuồn chuồn được vạch cánh sau đó chiên giòn, thì những con thằn lằn sau khi bị mổ phanh bụng sẽ được quay, rán giòn và chế biến thành nhiều món ăn khác. Và ở Indo, món ăn thông dụng phải kể đến nữa là súp dơi. Mà các bạn biết rồi đó, dơi Indo con nào cũng siêu to khổng lồ, chứ không phải mini đâu các bạn nhé. Chắc chắn khi được mời thưởng thức món ăn này, nhiều người sẽ khóc thét lên khi nhìn thấy món ăn mà chưa cần phải nếm thử. 9. Cấm ăn thịt lợn. Giống như phần lớn các quốc gia Hồi giáo như Ấn Độ, Malaysia, ở Indonesia, thịt lợn cũng bị cấm sử dụng và đa phần người dân quốc gia nghiền đảo này tuân thủ rất nghiêm túc. Nguyên nhân người Hồi giáo kiêng ăn thịt lợn là vì họ cho rằng lợn là loài vật ô uế, dơ bẩn. Ngoài ra, còn có một giải thích khác cho sự kiêng kỵ này
là trong kinh Koran của đạo Hồi từng nói về việc cấm ăn thịt lợn, nên điều này trở thành quy định khắt khe. Do đó không chỉ ở Indonesia mà đa phần ở các nước Hồi giáo, bạn sẽ khó mà tìm thấy thịt lợn. 8. Rồng Komodo. Nhắc đến Indonesia, chắc hẳn các bạn sẽ nhớ đến ngay loài rồng Komodo, loài thằn lằn lớn nhất thế giới và có họ gần với khủng long. Rồng Komodo khá đáng sợ vì sự nguy hiểm của nó, bởi chúng là loài động vật ăn thịt, chúng thậm chí có thể xơi cả con người. Nước bọt của rồng Komodo có màu đỏ, chứa 5 loại vi khuẩn khác nhau, vì vậy chỉ cần một vết cắn của rồng Komodo cũng có thể khiến con mồi nhiễm độc rồi tử vong trước khi bị rồng nuốt trọn. Tuy khá hung dữ và nguy hiểm, nhưng rồng Komodo là loài động vật mà người Nhật rất thích chọc, như kiểu các bạn chọc chó ở Việt Nam. 7. Đám cưới không hẹn hò. Bạn có lấy người mình không yêu hay không? Hãy comment ý kiến của bạn bên dưới video nhé. Xuất phát từ việc quá mệt mỏi với việc hẹn hò và sau thời gian thì chia tay, giới trẻ Indo cho rằng nó vừa tốn thời gian, tiền bạc và cả nước mắt. Chính vì vậy, thay vì chọn cách thông thường là hẹn hò rồi kết hôn, thanh niên Indo từ bỏ hẹn hò, kết hôn ngay lập tức. Điều này rất được người Indonesia hưởng ứng vì góp phần hạn chế tình trạng quan hệ trước hôn nhân. Lý do là ở quốc gia này cấm việc sống thử dưới mọi hình thức. Trước đây, nếu quan hệ trước hôn nhân, bạn còn bị xử lý hình sự đấy. 6. Đảo vàng. Sông Musi, đảo Sumatra của Indo, được mệnh danh là đảo vàng bởi nơi đây được cho là vị trí của vương quốc huyền thoại Sriwijaya, một nền văn minh với số của cải khổng lồ đã biến mất bí ẩn khỏi lịch sử vào khoảng thế kỷ 14. Xung quanh nơi đây, người dân thường xuyên nhặt được vàng, các trang sức quý giá như đá quý, nhẫn vàng, tiền xu đến chuông đồng của nhà sư. Một trong những phát hiện ấn tượng nhất là tượng Phật kích thước tương đương người thật nạm đầy đá quý từ thế kỷ 18, ước tính trị giá hàng triệu bảng Anh. Và theo Kitco công bố, Indo là một trong những quốc gia có mỏ vàng lớn nhất thế giới, với sản lượng dự kiến đạt khoảng 1,3 tỷ pound đồng và 1,3 triệu ao vàng trong năm 2021. Với mỏ vàng khủng thế này, nên nghề tìm vàng cũng là nghề khá phổ biến ở xứ sở này. 5. Ngôn ngữ. Một trong những điều Indonesia khiến cho thế giới thật sự sốc khi có hơn 700 ngôn ngữ lưu hành ở quốc gia này. Thật khó tin đúng không nào? Nếu như chúng ta chỉ có 54 dân tộc, thì Indonesia có tới hơn 300 dân tộc thiểu số khác nhau. Không những thế, những cuộc nhập cư của người Nhật, Hoa, Ả Rập, Ấn Độ, Hàn Quốc v.v. cùng góp phần tạo nên sự đa dạng ngôn ngữ và dân tộc của đất nước vạn đảo. 4. Pháp sư. Ở Indonesia có rất nhiều pháp sư, đại sư, những người được cho là có ma thuật, có thể sai khiến quỷ thần. Chính vì thế mọi vấn đề, người dân thường tìm đến pháp sư để hỗ trợ giúp. Linh nghiệm hay không thì chưa biết, nhưng theo báo chí đưa tin, trong đợt dịch Covid tàn phá Đông Nam Á vừa qua, một đại sư Indonesia không tin vào sự tồn tại của virus và ông ta đã hít virus từ người bệnh để kiểm chứng. Và cái kết là qua đời không lâu sau đó. Ở một diễn biến khác, vị pháp sư khoe sở hữu siêu năng lực điều khiển cá sấu nên đã tự tin bơi lội trong hồ nước. Điều khiển đâu không thấy, chỉ thấy vị pháp sư bị cá sấu kéo, chìm nghiệm tử vong. 3. Cấm cờ bạc. Ở Indo, ngoại tình hoặc cờ bạc là bị cấm theo bộ luật Sharia nổi tiếng hà khắc. Người phạm tội đánh bạc không chỉ bị công khai xử phạt bằng cách quất mạnh roi vào người, mà quan trọng là không được ra tranh cử hội đồng địa phương các cấp vì được cho là mất tư cách đạo đức. Nếu bạn dính vào hai tội này thì coi như suốt cuộc đời làm công nhân đi nhé. 2. Một số điều cấm khi du lịch ở Indo. Ngày càng trở nên thu hút bởi cảnh sắc thiên nhiên tuyệt đẹp cùng nhiều nét văn hóa độc đáo, thì những đất nước Indonesia xinh đẹp cũng có một số điều cấm kỵ bạn nên biết khi đi du lịch. Điển hình, bạn nên ăn mặc lịch sự bởi nơi đây có nhiều đền chùa linh thiêng, nên việc bạn ăn mặc mát mẻ hoàn toàn không được hoan nghênh. Bên cạnh đó, nếu gặp người dân bản địa, bạn không nên đưa tay ra bắt trước, đặc biệt là đối với phụ nữ. Chưa hết, nếu có đi cùng vợ hay người yêu thì ráng kiềm chế các hành động thân mật ở nơi công cộng nhé, bởi nó sẽ làm người dân nơi đây cảm thấy khó chịu. Ngoài ra thì bạn không nên sử dụng tay trái, cũng như không nên mang quà tặng từ nước mình. 1. Người Indonesia thích đồ miễn phí. Điều cuối cùng ở quốc gia vạn đảo khiến nhiều người sốc toàn tập chính là sở thích lấy đồ free. Họ lấy sạch những thứ xung quanh nếu không tốn tiền. Vậy nên đừng hỏi sao nhiều lúc bạn vào quán ở Indo không thấy giấy, tăm hay gì nhé. Đôi khi người ngồi trước đã lấy đi hết rồi. Bạn cảm thấy sốc với điều gì nhất ở Indonesia thì hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.